Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ai cũng biết rằng thông thường những người bị nóng chết, nếu là cực lạnh, mọi người đều ở trong nhà, chỉ cần có đủ nguồn lửa và thức ăn, ít nhất cũng trôi qua dễ chịu hơn. Nhưng những ngày tận thế của nhiệt độ cao thì khác. Khi nhiệt độ cực cao trên thế giới kéo dài hàng chục ngày, nhiệt độ cao nhất thậm chí còn vượt quá 50 độ. Vậy thì chỉ có thể bị nướng chết, không có nơi nào để trốn. Nóng chết rồi, nóng chết rồi. Đây là thời tiết quái quỷ gì vậy? Nóng làm người ta phát điên luôn rồi. Năm nay sao nóng thế này? Đã biết 3 ngày liên tiếp vượt qua 40 độ rồi. Trên đường đi làm, người đi bộ ai cũng vội vã. Trên đường cũng vắng tanh, hầu như không ai ở lại. Tôi vừa đi xuống lầu công ty nhìn vào điện thoại. 17, 30 thời gian, nhiệt độ không khí 38 độ. Lẽ ra đây là lúc mặt trời sắp lặn. Nhưng thực tế thì luôn tàn nhẫn. Ánh sáng mặt trời mạnh và nhiệt độ cao liên tục, làm cho tôi cảm thấy giờ như buổi trưa. Nhiệt độ hôm nay rõ ràng là không ổn. Nếu nhiệt độ tiếp theo vẫn vượt quá 40 độ, tôi có một công việc tồi tệ chủ kiếm được 300. Đúng là không thể làm thêm một ngày nữa. Đến lúc đó phải xin nghỉ phép, ở nhà thêm vài ngày để tránh nóng. Nghĩ vậy, tôi định đi mua đồ trước. Tôi đi đến hình như là siêu thị lớn nhất. Ngay khi vào thì đi thẳng đến khu vực tươi sống, đẩy xe mua một số thức ăn bình thường. Lại chạy đến khu vực đông lạnh, lấy ít bít tết và cá đông lạnh, tôm đông lạnh. Sau đó tôi lại lao đầu vào khu ăn vặt. Khoai tây chiên hạt dưa, đồ uống nước khoáng đóng hộp và cay. Không thể thiếu nhất, tất nhiên là mì ăn liền đủ loại hương vị và xúc xích jambon chất đầy một xe. Không ngờ siêu thị này còn có thể giao hàng đến nhà. Điều đó làm tôi rất vui mừng. Tôi tự thuê nhà ở một khu phố cao cấp ở ngoại ô thành phố. Tòa nhà này có tổng cộng 32 tầng. Tôi sống ở tầng 15. Một thang 2 hộ. Có thể là lịch trình của mọi người không giống nhau. Thêm vào đó, hiệu ứng cách âm của ngôi nhà này đặc biệt tốt. Cho đến bây giờ, tôi chưa bao giờ thấy người hàng xóm bên cạnh trông như thế nào. Sau khi tất cả các mặt hàng mua được đưa đến nhà, tôi sẽ chia thành nó thành các loại và đặt trong tủ lạnh lớn. Bởi vì trước đây dịch bệnh đã phong tỏa tiểu khu một lần. Lúc đó tôi đã đặc biệt mua một cái tủ đông lớn. Lúc này bên trong đều chứa đầy 8 phần tủ rồi. 1/3 là kem tôi tích trữ. Phần còn lại về cơ bản là đồ từ trang trại của bố tôi ở quê nhà. Gửi cho tôi gà đông lạnh, vịt đông lạnh, còn nửa miếng thịt lợn nữa. Bố mẹ tôi có một trang trại, thỉnh thoảng gửi hàng đông lạnh cho tôi. Mỗi lần gửi đến đều rất nhiều. Tôi bỏ bít tết và cá đông lạnh, tôm đông lạnh vừa mua vào. Tủ đông gần đầy 9 phần rồi. Tôi nghĩ cho dù lần này có chuyện gì xảy ra nữa, đóng cửa thành phố một lần nữa, số thịt này đủ cho tôi ăn trong 2 tháng. Tôi định bỏ đồ uống vào tủ lạnh. Điện thoại lại nhận được tin nhắn. Cục thời tiết công bố hôm nay tín hiệu cảnh báo màu đỏ, nhiệt độ cao. Dự kiến ngày mai nhiệt độ trong thành phố của chúng tôi sẽ tiếp tục tăng. Nhiệt độ tối đa có thể lên tới 41 độ C trở lên. Sẽ phá vỡ đỉnh nhiệt độ gần đây. Xin nhắc nhở dân chúng, thời tiết nhiệt độ cao cố gắng tránh các hoạt động ngoài trời trong thời gian dài. Hãy chắc chắn làm tốt các biện pháp chống nắng mùa hè. Bổ sung nước kịp thời. Cẩn thận bị sốc nhiệt. Còn do dự gì nữa đây? Nhanh chóng đi theo quy trình xin nghỉ phép của công ty thôi. Trời nóng như vậy, tôi không muốn bị mặt trời thiêu đốt. Tất nhiên là có thể xin bao lâu thì xin bấy lâu. Tính thời gian đi làm năm nay, do đang gấp rút hoàn thành dự án lớn nên thời gian còn lại được phân bổ, gần như có thể nghỉ ngơi khoảng 20 ngày một lần. Tôi không tin là qua 20 ngày mà thời tiết còn có thể nóng như này không? Lúc này mẹ tôi gọi điện thoại: Hương Hương à, mẹ xem tin tức nói nhiệt độ bên con ở rất cao. Không có chuyện gì thì đừng ra ngoài, con chỉ có một mình, nếu bị sốc nhiệt thì phải làm sao? Bên công ty cũng nhanh chóng xin nghỉ đi. Bố mẹ nuôi con này à, hồi nhỏ cứ thích chạy khắp nơi trong thời tiết nóng bức. Lời hỏi thăm không ngừng của mẹ làm tôi hơi choáng ngợp. Mẹ và bố con vào ban đêm lên núi ngủ. Hay là con cũng về núi đi, trên núi mát biết bao nhiêu. Được rồi mẹ, con biết rồi. Đừng lo lắng cho con nữa. Nghe mẹ lải nhải hơn 10 phút, cuối cùng cũng tìm được cái cớ để cúp điện thoại. Mùa hè này thật sự rất nóng. Cúp điện thoại xong, tôi ngồi thoải mái trên ghế sofa, vừa ăn kem vừa lướt điện thoại. Nhiệt độ cao liên tục gần đây đã dẫn đến nhiều vùng ở Hồng Kông có hơn 10.000 người chết vì nắng nóng. Nhiệt độ ở một số khu vực thậm chí còn vượt quá 55 độ. Có học giả nói, nhiệt độ cao như vậy không còn thích hợp cho con người sinh sống nữa. Mở các loại phần mềm ứng dụng, đều thấy tin tức về nhiệt độ cao toàn cầu. Tôi rất may mắn, ít nhất tôi vẫn có thể bật điều hòa 24 giờ. Tuy nhiên, tôi không thể tưởng tượng rằng trong vài ngày tới, nhiệt độ cao liên tục sẽ tiếp tục tăng vọt. Thực sự không thích hợp cho con người sinh sống. Sáng thứ Hai, khi tôi còn đang ngủ, bị đánh thức bởi cuộc gọi từ Hoan Hoan. Sao hôm nay cậu không đi làm nữa? Tôi đã nghỉ dài ngày,
Cho đến tháng sau cậu mới có thể gặp tớ ấy. Không phải chứ, nhân sự đều nói, cậu đã dùng hết thời gian nghỉ phép rồi. Tớ không dám tin luôn, có phải có chuyện gì xảy ra với nhà cậu không? Không có gì, chỉ là trời nóng quá muốn bỏ bê mọi thứ thôi. Trời ơi bà chị của tôi ơi, trời nóng thì không đi làm sao? Cậu có phải bị điên rồi không? Không phải ngày tận thế. Chả nhẽ cậu là bị lười à? Tôi cười đen tối tối, thật sự rất ngưỡng mộ cậu có thể xin nghỉ phép. Tôi có một dự án làm hoài không thấy hết. Nếu không tôi cũng muốn xin nghỉ rồi. Đúng rồi, cậu biết không? Buổi sáng trên đường đến công ty, mặt tôi cảm thấy sắp bị lột da luôn rồi. Hoan Hoan phàn nàn mấy câu liền cúp điện thoại. Thời tiết này còn phải ra ngoài làm trâu ngựa. Quả nhiên mỗi người sống đều không dễ dàng đâu. Nhưng sáng sớm nay mặt trời đã độc như vậy rồi sao? Tôi đi đến cửa sổ, mở rèm cửa, mở cửa sổ, muốn cảm nhận một chút. Một đợt nắng nóng đang đến. Mọi thứ trong tầm mắt đều trở nên mèo mó. Mẹ kiếp, tôi nhanh chóng đóng cửa sổ lại, kéo rèm cửa thật chặt. Trời này nóng quá rồi. Tôi nhìn vào dự báo thời tiết, hiển thị 39 độ, nhưng nhanh chóng tự động làm mới. Biến thành 40 độ, nhìn vào dự báo nhiệt độ trong vài giờ nữa. Đó là một xu hướng đi lên. 11 giờ 41 độ, 12 giờ 42 độ, 14, 43 độ là tôi điên. Hay là dự báo thời tiết điên rồi? Dự báo thời tiết cho biết nhiệt độ hôm nay sẽ vượt qua 45 độ. Tôi bật tất cả điều hòa trong nhà. Không cảm nhận được sức nóng bên ngoài. Tôi làm một ít bữa sáng. Muốn nhân lúc trời còn chưa nóng đến cực điểm, mau xuống lầu vứt rác. Vừa mở cửa vừa vặn đụng phải Tiểu Lưu ở tiểu khu. Bên cạnh còn có người hàng xóm bên cạnh. Tiểu Lưu mặt đầy vui mừng nói quá tốt rồi. Đúng lúc gặp được cô, vậy cùng nhau nghe một chút nhé. Tôi và người ở phía trước chưa bao giờ chạm mặt nhau. Hơi gật đầu với nhau, coi như là đã chào rồi. Tiểu Lưu nói mấy ngày nay vì nhiệt độ cao, rất có thể sẽ mất điện. Nhưng đừng hoảng sợ, tiểu khu chúng ta có thiết bị phát điện độc lập. Nó có thể được kích hoạt khoảng 10 phút sau khi mất điện. Nhưng khi phát điện, mọi người cố gắng tiết kiệm điện. Xin vui lòng bật máy điều hòa lên trên 26 độ. Tim tôi đập thình thịch, vội vàng hỏi có ngừng nước không? Tiểu Lưu nhíu mày, trả lời hiện tại vẫn chưa rõ lắm. Tuy nhiên, chúng tôi khuyên mọi người nên dự trữ nhiều nước uống. Dù sao kết cấu hạ tầng chỗ chúng ta cũng phải dựa vào máy bơm nước cấp nước. Đến lúc đó có thể đảm bảo nguồn cung cấp nước không thì thật khó nói. Được rồi, cảm ơn. Tôi trả lời. Người đàn ông bên cạnh không nói gì, quay vô và đóng cửa phòng lại. Tôi bĩu môi, nghĩ rằng người này nhìn chắc không dễ đối phó lắm. Tiểu Lưu nói công ty yêu cầu phải thông báo trực tiếp cho từng chủ nhà khi anh ấy định rời đi. Nhìn thấy túi rác trên tay tôi, liền nhiệt tình đưa tay ra nói, cô muốn vứt rác phải không? Đưa cho tôi thuận tay giúp cô. Anh ta lấy túi rác và quay đi. Tôi nhìn vào lưng anh ấy, tôi nghĩ phí bất động sản 80 tệ chia em hai này, chả cũng đáng. Nhưng thế giới bên ngoài lại không yên bình. Tiếng còi xe cứu thương và xe cứu hỏa vang lên. Có vẻ như thời tiết nóng bức này đã gây ra rất nhiều rắc rối rồi. Tôi ngồi trên ghế sofa, hưởng điều hòa, ăn kem. Trong lòng có chút cảm giác tội lỗi. Tìm kiếm trực tuyến, tất cả ở khắp mọi nơi vì thời tiết nóng. Đã có các loại thảm họa diễn ra. Trong lòng tôi có một cảm giác bất an. Nếu nhiệt độ cao này tiếp tục như thế này, chắc chắn sẽ có vấn đề lớn. Quả nhiên, mấy ngày tới, nhiệt độ như ngồi trên tên lửa, tiếp tục tăng lên. Nhiệt độ ban ngày cao nhất đạt đến nhiệt độ khủng khiếp 47 độ. Cho dù là đến nửa đêm, nhiệt độ vẫn còn 39 độ. Người nóng không thể ngủ ngon được. Hầu hết các đơn vị đều đổi thành văn phòng tại nhà. Tất cả các công việc ngoài trời cũng bị buộc phải ngừng hoạt động. Trong tin tức liên tục phát sóng, có người vì tiếp xúc với mặt đất, da bị bỏng không thể nhận ra. Người ta nói rằng nhiệt độ bề mặt đã vượt quá 75 độ trở lên. Ngoài ra còn có rất nhiều thợ điện để sửa chữa điện, không may chết vì say nắng. Những tin tức này nghe rất đáng lo ngại. Khi nhiệt độ cao tiếp tục hoành hành, hệ thống điện ở nhiều nơi bắt đầu bị hỏng. Tin tức về nhiệt độ cao cũng ngày càng nhiều, làm người ta sợ hãi. Cộng đồng cao tầng bắt đầu kế hoạch tránh rủi ro khẩn cấp. Trung tâm hoạt động cộng đồng có điều hòa trung tâm, bãi đậu xe ngầm và những nơi như siêu thị, kho hàng lớn mở cửa, như một nơi trú ẩn 24 giờ. Nhưng dù vậy, số người chết vì nóng vẫn tăng theo nhiệt độ. Sự gia tăng không ngừng tăng lên. Trong bệnh viện đông người, cháy thường xuyên ở các khu vực. Cả thế giới dường như lộn xộn thành một nồi cám. Tôi nói chuyện điện thoại với bố mẹ mỗi ngày. Cho dù họ ở trên núi, nhưng mấy ngày gần đây nhiệt độ cũng vượt qua 40 độ rồi. Hương Hương à, con đừng lo lắng cho bố nóng mẹ. Thì cứ bật điều hòa. Đừng sợ phí điện, biết không? Bố mẹ có tiền. Trước đây họ luôn khuyên tôi nên ít bật điều hòa hơn, nói không tốt cho sức khỏe. Giờ thì lại
Ngược lại, con đang mở rồi, mẹ yên tâm đi, đồ ăn có đủ không? Con có muốn gửi thêm không? Thời tiết này cũng không biết khi nào mới có thể hạ nhiệt. Giọng mẹ nghe có vẻ rất lo lắng. Đủ rồi mẹ ơi, con có rất nhiều thức ăn. 3 tháng cũng không ăn hết kịp. Cúp điện thoại xong, tôi còn đặc biệt chụp ảnh thức ăn trữ trong tủ đông, gửi cho họ, để họ yên tâm. Trời nóng như này, tôi cũng không có khẩu vị. Xem thức ăn tích trữ, con nghĩ nhiều đồ ăn như vậy, sợ là đến hết hạn cũng không ăn hết được. Nhưng lúc này, một tiếng vo ve đột ngột, toàn bộ căn phòng lập tức yên tĩnh lại. Tôi ngạc nhiên, đây là mất điện sao? Trước đây Tiểu Lừu đã nhắc nhở, cho dù mất điện, cũng sẽ phát điện trong vòng 10 mấy phút. Tôi không lo lắng lắm, nhưng chỉ vài phút sau, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Nhiệt độ xung quanh tăng nhanh, không khí trở nên nóng và ngột ngạt, mỗi hơi thở đều cảm thấy rất vất vả. Sau một lúc, tôi nóng và đổ mồ hôi. Tôi nhanh chóng chạy đến trước tủ lạnh lấy một cây kem. Vừa ăn vừa chờ có điện. Ăn xong một cây kem, điện vẫn chưa có, tôi lấy thêm một cái nữa. Ăn xong vẫn không có dấu hiệu có điện. Tôi không thể ngồi yên được nữa. Lấy điện thoại ra và gọi cho quản lý tòa nhà, nhưng đầu kia điện thoại vẫn bận. Trong lòng nghĩ, có lẽ người gọi đến cho công ty quản lý tòa nhà quá nhiều. Tôi lại lấy một cây kem ra ăn. Tôi cắn răng, quyết định không mở tủ lạnh nữa để tránh tình trạng điều hòa khó được tích tụ trong tủ lạnh. Nhưng mà nóng quá. Mới được 20 phút, tôi đã có cảm giác không thở được. Mỗi lần hít, trong phổi đều đau như bị lửa đốt. Trong nhà nóng như lồng hấp. Nhưng tôi không dám mở cửa sổ, sợ bên ngoài còn nóng hơn. Tôi lấy điện thoại ra xem, đột nhiên mở to mắt, gần như kêu lên 49 độ. Làm sao có thể? Điều này chắc chắn hiển thị sai rồi. Tôi liên tục làm mới trang điện thoại di động, nhưng vẫn hiển thị 49 độ. Sau đó điện thoại đột nhiên nhắc mạng ngắt kết nối. Tín hiệu cũng hết rồi, nhiệt độ cao đã đốt cháy tín hiệu rồi sao? Nhiệt độ xung quanh vẫn đang tăng lên. Tôi nghĩ nhiệt độ trong phòng đã vượt qua 40 độ rồi. Mỗi hơi thở, tất cả đều là khí nóng, để cho người ta có một loại ảo giác sắp chết ngạt. Tôi đột nhiên nhớ đến bộ đàm ở cửa. Thứ đó không cần điện để nói chuyện với quản lý tòa nhà. Tôi nhanh chóng chạy tới nhấn phím gọi. Nhưng không thể kết nối được. Chẳng lẽ ngay cả liên lạc với quản lý tòa nhà cũng không được sao? Sức nóng và nỗi sợ hãi lấp đầy trái tim tôi. Cả căn phòng chỉ còn lại tiếng thở nặng nhọc của tôi. Tôi cảm thấy như mình bị mắc kẹt trong một căn phòng kín, trong lò hấp lớn. Bình tĩnh. Bình tĩnh đi, tôi cứ tự nhủ trong lòng. Nhưng tôi phải làm sao đây? Tôi phải ra ngoài sao? Bên ngoài là nhiệt độ cao 49 độ. Lúc này nhiệt độ ngoài trời đã lên tới 49 độ. Hỏa Diệm Sơn của Ngưu Ma Vương cũng không nóng như này đâu nhỉ. Mạch điện của khu phố cũng sớm bị thời tiết quỷ quái này tấn công rồi. Nhiệt độ trong nhà là quá mức, hơn 40 độ. Mỗi hơi thở, tôi cảm thấy như mình sắp chết rồi. Lúc này đi ra ngoài, không phải là nhảy vào hố lửa sao? Bây giờ chắc chắn không thể ra ngoài. Vì vậy, tôi nhanh chóng đi đến tủ đông, lấy ra một con vịt đông cứng, ôm chặt trong vòng tay. Những con gà và vịt đông lạnh này, trong tủ lạnh mấy tháng rồi. Lạnh lẽo làm tay tôi hơi tê, nhưng dù sao cũng khiến tôi cảm thấy mát mẻ hơn một chút. Đầu óc cũng tỉnh táo hơn một chút. Trong lòng tôi biết, một mình ở nhà nếu bị say nắng, vậy thì rắc rối to rồi. Cho nên tuyệt đối không thể xảy ra chuyện. Tôi chạy vào phòng khách, lấy ra một chai nước hoắc hương chính khí từ hộp thuốc, một hơi uống hết. Đang do dự, bạn có nên đi ăn kem để hạ nhiệt không? Bộ đàm mở cửa đang kêu. Các chủ nhân chú ý nhé, do thiết bị phát điện của khu vực này bị hư hỏng do nhiệt độ cao, hiện không thể khôi phục điện. Mọi người có thể tạm thời đến bãi đậu xe ngầm để tránh nóng. Hiện tại, nhiệt độ ở tầng 1 của nhà để xe dưới lòng đất là 39 độ. Tầng hầm thứ 2 là 38 độ. Đúng rồi, sao lại quên mất cửa hàng này chứ? Tôi lập tức mang theo một cái túi, nhét bừa một vài bánh quy nén và nước khoáng. Lấy chìa khóa xe, mang theo túi xách rồi lao ra cửa. Cửa vừa mở, hàng xóm cũng vừa vặn đi ra. Hàng xóm này ngày nào cũng không thấy, nhưng thảm họa nhiệt độ cao này, mỗi lần mở cửa đều có thể đụng phải hắn. Anh ấy bước đến chỗ tôi và nói chúng ta đi cùng nhau nhé. Bình xăng của tôi đây. Tôi vô thức lùi lại một bước. Trong cái nóng kinh khủng này, chúng tôi chỉ là người quen gật đầu chào hỏi. Nếu anh ta mất kiểm soát vì nóng bức, tôi sẽ gặp nguy hiểm. Cho nên tôi tạm thời mất một khoảng thời gian mới bước đi cùng hắn. Anh ấy dường như hiểu được tâm trí tôi, vội vàng nói xin lỗi. Tôi không có ý gì. Ý tôi là chúng ta đều có xe. Trước tiên đến xe của tôi thổi điều hòa không khí, chờ tôi hết xăng rồi mới đến xe của cô. Như vậy sẽ mát hơn. Hắn nhìn tôi, trong mắt có chút căng thẳng.
Hành lang này có vẻ nóng hơn cả trong nhà. Không khí tôi hít vào hơi nóng. Cũng không quan tâm đến việc suy nghĩ nhiều nữa, được đi thôi. Thiên tai này đến, ai cũng chẳng dễ sống. Mọi người đoàn kết, có lẽ còn có thể sống sót. Không có điện, chúng tôi chỉ có thể đi cầu thang. Khoảnh khắc cầu thang mở cửa hành lang, một làn gió mát thổi vào mặt tôi. Nhưng hành lang này không thông gió. Trong lòng tôi hiểu, chẳng bao lâu nữa, ở đây cũng sẽ trở nên ngột ngạt. Phải nhanh đi thôi. Chúng tôi chạy bộ. Chẳng bao lâu đã đến nhà để xe tầng 1. Ở đây không nóng như trên lầu, nhưng cũng rất chán. Hàng xóm vào ghế lái và khởi động xe. Tôi nhanh chóng vào ghế sau. Khi điều hòa không khí thổi gió lạnh, nhiệt độ trong xe từ từ giảm xuống. Mặc dù vẫn còn hơi oi bức, nhưng ít ra cũng không còn nóng nữa. Xin chào, tôi tên là Mao Bất Phàm. Cô tên là gì? Người hàng xóm ở ghế lái nói tôi là Lý Hào Hương. Tôi vô lực trả lời. Lúc này làm sao tôi có tâm tư trò chuyện được. Nói xong chúng tôi đều không nói gì nữa, lặng lẽ hưởng thụ nhiệt độ mát mẻ trong xe. Mao Bất Phàm bật radio xe lên. Được biết, nhiệt độ cao và thời tiết khắc nghiệt sẽ kéo dài thêm 1 tuần nữa. Xin vui lòng cố gắng không ra ngoài. Tôi nghe xong bất đắc dĩ thở dài. Mao Bất Phàm tiếp tục đổi đài phát thanh khác. Hà Giang mấy ngày gần đây nhiệt độ bất thường, cao hơn 30 độ C so với năm trước, dẫn đến một lượng lớn sông băng tan chảy. Những ngày nóng khắc nghiệt trên toàn cầu đã gây ra thiệt hại kinh tế khôn lường. Các nhà khoa học dự đoán nhiệt độ cao nhất vẫn chưa đạt đỉnh. Mao Bất Phàm lặng lẽ tắt radio. Tiếp tục nghe cũng không có ý nghĩa gì, đều là một số tin xấu khiến mọi người lo lắng. Ngày càng có nhiều người đi ngang qua xe. Một chiếc xe cũng khởi động. Tôi chợt nghĩ, nếu không có điện, hệ thống sạc của nhà để xe dưới lòng đất này có phải cũng không thể xoay chuyển được không? Đang nghĩ gì đấy? Mao Bất Phàm mạnh mẽ quay đầu nhìn tôi. Trông bối rối nói Lý Hảo Hương. Chúng ta phải quay lại tầng trên y anh là sao? Sao lại quay về? Cô xem ở dưới này có quá nhiều xe. Chẳng bao lâu nữa, nhiệt độ này chắc chắn sẽ tăng cao hơn nữa. Đến lúc đó carbon monoxide cũng phải vượt quá tiêu chuẩn. Quá nguy hiểm rồi. Nghe thấy vậy, tôi vô thức nhìn xung quanh. Nhà để xe dưới lòng đất này vốn không lớn, chưa thông gió. Rất nhiều xe cùng nhau xả khí, nhiệt độ không tăng lên, nồng độ carbon monoxide chắc chắn cũng phải tăng vọt. Ở đây, có lẽ còn nguy hiểm hơn ở nhà. Lúc đó tôi hơi hụt hẫng, không nỡ rời xa nơi có không khí lạnh này. Nếu cô không muốn quay về lầu, cứ ở trong xe của tôi, chỉ cần không ra ngoài, chắc là tạm thời không có gì nguy hiểm. Nhưng anh ta vẫn chưa nói xong, lại do dự một chút. Tôi hiểu, dầu trong xe sớm muộn gì cũng hết. Đến lúc đó tôi vẫn phải ra ngoài để thở. Bên ngoài nhiệt độ cao như vậy, tất cả đều là carbon monoxide, không bị nóng chết cũng phải bị đầu độc chết. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi cắn răng nói tôi sẽ lên lầu với anh. Chúng tôi leo lên lầu, trèo lên tầng 8. Vừa vặn gặp được Tiểu Lưu. Hắn thấy chúng ta quay lại, một mặt ngạc nhiên hỏi các bạn đây là quay lại lấy đồ sao? Chúng ta dự định về nhà, chỉ là tốt nhất anh nên báo cho những người ở dưới hầm, cẩn thận carbon monoxide vượt quá tiêu chuẩn. Mao Bất Phàm nói. Tiểu Lưu vẻ mặt sửng sốt, do dự một chút thì thầm nói với chúng tôi bên phía ban quản lý có nhiệt kế. Bên ngoài không phải là 49 độ, mà là 56 độ. 56 độ, tôi và Mao Bất Phàm đều sửng sốt. Nhiệt độ này là đang muốn lấy mạng người khác sao?